Chào mừng bạn đến với kênh Học Tiếng Anh Giao Tiếp. Sau đây là truyện tiếng Anh song ngữ, Trái tim hoàn hảo. The Perfect Heart. One day a young man was standing in the middle of the town. Vào một ngày nọ, có một chàng thanh niên đứng giữa thị trấn, Claiming that he had the most beautiful heart in the whole valley. và tuyên bố mình có trái tim đẹp nhất. A large crowd gathered and all agreed Đám đông đều đồng ý rằng that it truly was the most beautiful heart they had ever seen. đó là trái tim đẹp nhất mà họ từng thấy. Suddenly, an old man appeared at the front of the crowd and said, Bỗng một cụ già xuất hiện trước đám đông và nói, "Your heart is not nearly as beautiful as mine." trái tim của anh không đẹp bằng trái tim tôi. The crowd and the young man looked at the old man's heart. Chàng trai cùng đám đông ngắm nhìn trái tim của cụ. It was beating strongly, but full of scars. Nó đang đập mạnh mẽ nhưng đầy những vết sẹo. It had places where pieces had been removed, Có những phần của nó bị lấy đi, and other pieces put in, và những mảnh khác được đắp vào. but they didn't fit quite right. Nhưng chúng không vừa khiết, And there were several jagged edges. nên đã tạo cho trái tim một bề ngoài sần sùi, lởm chởm. In fact, in some places, there were deep gouges, Có cả những đường rãnh khuyết, where whole pieces were missing. mà không hề có mảnh tim nào thay thế. The young man laughed. Chàng trai cười nói, "You must be joking," he said. chắc là cụ nói đùa. "Compare your heart with mine is perfect. So sánh hai trái tim này, của tôi hoàn hảo, And yours is a mess of scars and tears." còn của cụ chỉ là những mảnh chắp vá đầy sẹo và vết cắt. You see, every scar represents a person to whom I have given my love. Mỗi vết cắt trong trái tim tôi tượng trưng cho một người mà tôi yêu. I tear out a piece of my heart and give it to them. Tôi xé một mẩu tim mình trao cho họ. And often they give me a piece of their heart, Thường thì họ cũng sẽ trao lại một mẩu tim của họ, which fits into the empty place in my heart. để tôi đắp vào nơi vừa xé ra. But, because the pieces aren't exact, Vì chúng không như nhau, I have some rough edges, nên có những chỗ sần sùi. which I cherish, Nhưng tôi luôn yêu mến chúng, because they remind me of the love I had. vì chúng nhắc nhở đến tình yêu mà tôi đã có. Sometimes I have given pieces of my heart away, Thỉnh thoảng tôi trao mẩu tim của mình, and the other person hasn't returned a piece of their heart to me. nhưng không hề được nhận lại gì. These are the empty gouges. Chúng tạo nên những vết khuyết. Giving love is taking a chance. Tình yêu đôi lúc chẳng cần sự đền đáp qua lại. Although these gouges are painful, Dù những vết khuyết đó thật đau đớn, they stay open, nhưng nó sẽ vẫn còn đó, reminding me of the love I have for these people. gợi nhắc tôi tình cảm tôi dành cho họ. I hope someday they may return. Tôi vẫn luôn hy vọng một ngày nào đó họ sẽ quay lại. And fill the space that I have waiting. Lấp đầy khoảng trống mà tôi luôn chờ đợi. The young man stood silently with tears running down his cheeks. Chàng trai đứng yên với giọt nước mắt lăn trên má. He walked up to the old man, Anh bước tới, reached into his perfect young and beautiful heart, xé một mẩu từ trái tim hoàn hảo của mình, and ripped a piece out. và trao cho cụ già. The old man took a piece from his old scarred heart, Cụ già cũng xé một mẩu từ trái tim đầy vết tích của cụ,
and placed it in the wound in the young man's heart. Và ông trao cho chàng trai. It fit, but not perfectly, as there were some jagged edges. Nó vừa nhưng không hoàn toàn khít, tạo nên vài chỗ lởm chởm. His heart was not perfect anymore, but more beautiful than ever. Trái tim của anh không còn hoàn hảo nhưng lại đẹp hơn bao giờ hết. Since love from the old man's heart flowed into his. Vì tình yêu từ trái tim của cụ già đã chảy trong tim anh. The wolf in sheep's clothing. Sói đội lốt cừu. One day a wolf found a sheepskin. Một ngày kia, có một con cáo tìm thấy một tấm da cừu. He covered himself with the sheepskin Nó lấy tấm da cừu khoác lên mình. and got into a flock of sheep grazing in a field. Và trà trộn vào một đàn cừu đang gặm cỏ trên đồng. He thought, the shepherd will shut the sheep in the pen after sunset. Nó nghĩ bụng, người chăn cừu sẽ nhốt lũ cừu vào chuồng sau khi mặt trời lặn. At night I will run away with a fat sheep and eat it. Đêm đến ta sẽ mang theo một con cừu thật béo đi và ăn thịt nó. All went well till the shepherd shut the sheep in the pen and left. Mọi chuyện đều tốt đẹp đến khi người chăn cừu nhốt đàn cừu vào chuồng và bỏ đi. The wolf waited patiently for the night to advance and grow darker. Con sói kiên nhẫn chờ đợi màn đêm buông xuống. But then an unexpected thing happened. Nhưng rồi có một chuyện không ngờ tới đã xảy ra. One of the servants of the shepherd entered the pen. Một người hầu của người chăn cừu đã đến chuồng nhốt cừu. His master had sent him to bring a fat sheep for supper. Chủ nhân của anh ta đã sai anh ta mang về một con cừu béo để làm bữa ăn tối. As luck would have it, Đen đủi thay, the servant picked up the wolf dressed in the sheepskin. người hầu đã chọn con cáo trong tấm da cừu. That night the shepherd and his guests had the wolf for supper. Thế là đêm hôm đó, người chăn cừu và khách của ông ta đã có thịt sói để ăn tối. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học giao tiếp hôm nay. Đừng quên đăng ký kênh Học Tiếng Anh Giao Tiếp để nhận thêm những bài học miễn phí mỗi ngày nha.